Chị Bua, em đang tìm chị đấy. Sao vậy? Tiến sĩ Bua đang vừa đi vừa đọc tài liệu, chuẩn bị nhận bộ xương tinh tinh, hỏi. Chị Bua có thể giúp tiếp đón nhà nghiên cứu mới thay thầy một lát được không ạ? An giải thích lý do gọi cô lại. Thầy sắp tới rồi nhưng vị khách đã đến trước ạ. Vậy sao? Chị không biết là hôm nay họ sẽ đến. Thầy vừa mới gọi báo em lúc nãy thôi à, không phải thông báo chính thức. Không sao đâu, không vấn đề gì. Giúp chị cầm cái này nhé. Bua nói rồi đưa tập tài liệu trên tay cho An, sau đó chỉnh tóc, kính và cổ áo cho ngay ngắn. Bua cũng biết từ thầy rằng sẽ có một nhà nghiên cứu mới đến trong tuần này, nhưng cô không ngờ rằng mình sẽ là người phải đón tiếp vì thầy không dặn dò gì cụ thể. Nhưng chuyện đó cũng không quan trọng vì đây không phải là buổi đón tiếp chính thức. Chắc chắn sẽ không hay khi để khách phải chờ một mình trong phòng. Trông chị thế nào? Cô vừa nói vừa chỉnh lại tóc. Chị Bua dễ thương sẵn rồi à, hôm nay còn trông tươi tắn hơn mọi khi. An trả lời. Phòng nào vậy? Phòng họp nhỏ ở trên lầu à? Được, em đi chuẩn bị nước rồi theo chị vào sau nhé. Dạ, cảm ơn chị Bua. Không có gì đâu. Bua bước đến trước cửa phòng họp, nơi được sắp xếp thành phòng đón khách quan trọng. Viện nghiên cứu này không thường xuyên đón khách quan trọng. Mời người đến làm việc lại càng hiếm, vì viện chỉ mới hoạt động chưa đầy 2 năm. Thậm chí, nghĩa trang còn nhộn nhịp hơn nơi này. Những người làm nghiên cứu chủ yếu là các sinh viên sau đại học của thầy, không đến 10 người. Nhân viên tổng cộng chưa đến 30 người. Bua giơ tay gõ cửa vài lần rồi mở cửa bước vào. Xin phép ạ. Cô nhìn thấy vị khách trong bộ vest đen, đang đứng quay lưng lại phía cô. Một cảm giác quen thuộc kỳ lạ dâng lên trong lòng. Người đó đang nhìn ra con kênh nhỏ chảy sau tòa nhà 11 tầng của viện. Đúng lúc đó, vị khách quay người lại. Đây là... Bua chỉ nói được đến thế rồi đứng trân trối, mắt mở to kinh ngạc. Chào chị, tiến sĩ Buseya. Vị khách lên tiếng, nghiêng đầu và cười đùa. Chúng ta lại gặp nhau rồi. Sau đó, cô bước tới ôm lấy Bua, người đang đứng sát bàn, rồi đặt một nụ hôn lên má của người mà cô đã quen thuộc từ đêm qua. Cô đến đây bằng cách nào? Bua hỏi trong khi người kia vẫn ôm chặt lấy cô, còn đặt trán lên vai cô và siết chặt vòng tay hơn. Phải có người mời thì mới đến được chứ. Giọng của Phinia vang lên từ cổ của Bua. Tối nay đến ngủ lại với tôi nhé, Bua. Đồ đi này, còn sáng mà đã rủ đi ngủ. Bua vừa nói vừa giơ tay đánh vào cánh tay của Phinia, khiến cô ta kêu lên rồi buông ra. Sau đó, Phinia đưa ngón tay chạm nhẹ dưới cằm của Bua, kéo người lại gần. Bua. Người được gọi tên nhắm mắt lại, như đã sẵn sàng để đón nhận đôi môi đang tiến đến gần. Đêm qua, tôi có làm điều gì khiến cô không vừa ý không? Phinia thì thầm hỏi khi đôi môi chỉ còn cách Bua một hơi thở. Không, cái câu trả lời ngắn gọn đó làm người nghe nở nụ cười. Cô làm tôi cảm thấy rất tuyệt. Chiều nay đi ăn cùng nhau nhé. Đúng lúc đó, tiếng gõ cửa vang lên khiến cả hai vội tách ra khỏi nhau. Thầy giáo. Phó giáo sư Nisa trong bộ váy công sở thường ngày bước vào với vẻ mặt nhẹ nhõm. Khi nghe An nói rằng Bua đang tiếp đón khách của viện nghiên cứu một mình trong phòng họp, cô đã lo lắng rằng họ có thể cãi nhau đến chết trước khi cô kịp đến. Bua nhìn thấy Phinia chắp tay cúi chào cựu giáo sư hướng dẫn của mình và cúi người một cách kính cẩn. Sau đó, cô bạn tiến sĩ thân thiết của Bua nhanh chóng bước tới ôm lấy người phụ nữ 59 tuổi, người từng ký vào đơn xin thôi học cho cô. Còn Bua, đứng nhìn cảnh tượng đó mà vẫn không hiểu chuyện gì. Thầy vẫn khỏe chứ ạ? Phinia hỏi khi buông ra. Nói xem thầy trông thế nào? Thầy vẫn khỏe mạnh và xinh đẹp như trước ạ. Miệng ngọt thế này, cả nam lẫn nữ đều mê mẩn cô chứ gì, Phinia. Em làm gì có ai theo đuổi đâu thầy, chỉ có. Phinia quay lại nhìn Bua, người vẫn còn ngơ ngác qua đôi mắt sau cặp kính gọng vuông. Chỉ có nữ thôi. Câu nói đó khiến Bua giả vờ quay mặt đi hướng khác. Cảm ơn em đã đến. Nisa nói với cựu học trò. Em là học trò của thầy mà. Chỉ cần thầy gọi, dù ở đâu em cũng phải quay về ngay. Phinia nói rồi lùi lại. Còn Bua thì chỉ nhìn người trước mặt qua đôi kính gọng vuông.
Bua chỉ có thể nhớ về hình ảnh cuối cùng khi Phinia nổi giận, quậy phá rồi xin nghỉ học, hay cả lúc người bạn thân này luôn tỏ ra đối đầu, tìm cách gây sự với cô vì nghĩ rằng cô lại học trò cưng. Nhưng giờ đây, mọi thứ dường như không còn như thế nữa. Thật ra, em nên quay về từ lâu rồi. Giáo sư đã nói gì với em chưa? Không có gì đâu à. Phinia trả lời trước khi giám đốc viện nghiên cứu ra hiệu cho cô ngồi xuống ghế. Ai dám nói gì với học trò của bà Hoàng trong ngành như thầy chứ ạ? Còn về các báo cáo 2 năm qua em vắng mặt, em sẽ nhanh chóng hoàn thành và gửi lại cho thầy. Tùy em tiện lúc nào cũng được. Cảm ơn em vì đã góp phần giúp nơi này thành hình, Phinia. Nhờ có em mà viện có được nguồn tài trợ từ nước ngoài. Em rất vui vì điều đó, thầy à. Cựu học trò đáp một cách bình thản, còn Bua thì chỉ ngồi nghe mà không đưa ra bình luận nào. Sắp tới, em sẽ được ngồi làm việc ổn định, để Bua có thể ra ngoài một chút. Cả giáo sư và học trò đều quay lại nhìn Bua, người vẫn đang ngồi im lặng vì còn chưa hiểu rõ tình hình. Em có thể gửi bằng của mình về đây. Em có thể đã quen với việc ra ngoài rồi, thầy à. Thầy ơi, em đã nhờ phía bên kia. Được rồi, Nisha đáp, chào mừng trở lại, tiến sĩ Phinia. Tối hôm đó, Bua không đi ăn tối với Phinia như lời bạn thân đã năn nỉ. Thật ra, cô đã đi chỉ vì không thể từ chối, nhưng bữa ăn tối ấy bây giờ nằm trên bàn, chỉ mới được ăn đến một nửa. Phinia. Giọng nói khàn của Bua gọi tên đối phương, hơi thở trở nên dồn dập mỗi khi đầu ngón tay của Phinia chuyển động bên trong cơ thể cô. Dù biết rõ rằng mọi chuyện sẽ không chỉ dừng lại ở bữa ăn tối. Em có đau không? Không. Không có. Chỉ là... Lời nói của Bua trở nên không rõ ràng, tay cô ôm chặt lấy người đối diện. Phinia. Chị thích nghe em gọi chị như thế này. Gọi chị nhiều hơn nữa nhé. Có bao nhiêu lần cũng được. Bất cứ khi nào em muốn. Phinia. Gì thế? Rồi ý thức của Bua thoáng chốc như biến mất lần thứ hai trong buổi tối hôm đó. Cảm ơn chị nhé, Bua thì thầm khi đã lấy lại sự tỉnh táo. Cảm ơn chị vì điều gì? Chị làm em cảm thấy rất thoải mái, như thể vừa được giải thoát khỏi một thứ gì đó. Nếu luyện tập thường xuyên, em sẽ thuần thục thôi. Ý chị là chỉ tập luyện với chị thôi à? Chắc. Em thích bạo lực sao? Bua hét lên. Em hỏi vậy là có ý gì? Tất nhiên là chỉ với chị thôi, Bua. Nhưng nếu chị đi làm thế với người khác thì sao? Chị không cần phải làm với ai khác, chị đã thành thạo rồi. Không ngờ chị lại tự mãn như vậy, tiến sĩ Phinia. Có phải không? Em không thích sao? Nhưng mới đây em còn cảm ơn chị mà. Chị muốn em trả lời thật hay nói dối? Nói cho đàng hoàng đấy, ba loi. Phinia đe dọa rồi im lặng một lúc như đang suy nghĩ. Chị nghĩ rằng, chị không muốn làm điều này với ai khác ngoài em. Phinia, nghe em này, Bua ngước lên nhìn vào đôi mắt nâu đen đang lấp lánh của đối phương. Em không muốn chị đóng cửa trái tim mình. Bua nói tiếp. Em không chắc mình đang nói gì. Thật ra em không hiểu rõ những chuyện này lắm, nhưng em không muốn chị. Vậy hãy ở bên nhau nhiều hơn, có thể em sẽ hiểu rõ hơn, Phinia nói. Hoặc ra ngoài để mở mang tầm mắt, thay vì cứ ở mãi với đám tinh tinh. Phinia, người đang nằm trần truồng bên cạnh, bật cười nói. Cũng đã mở ra hết rồi, còn gì mà phải giấu nữa đâu. Bua nói với vẻ mặt bình thản. Chị không nghĩ vậy à? Phinia không trả lời, chỉ nằm đó nhìn Bua trong im lặng, trước khi đặt mu bàn tay lên má cô. Có chuyện gì sao? Buseya quay sang hỏi. Thật lạ khi em chưa từng thấy chị như thế này. Vì em chưa bao giờ để ý đến chị, phải không? Lời nói đó khiến Phinia khựng lại. Em chỉ chọn nhìn những gì em muốn thấy, và chị không phải một trong số đó. Có lẽ là đúng. Giọng khàn khàn của Bua chấp nhận. Nhưng bây giờ, có lẽ mọi thứ đã thay đổi. Bua không chắc Phinia đang muốn nói gì, nhưng cô cũng không cố gắng hiểu ý nghĩa của lời nói đó. Có lẽ sau cuộc vui trên giường, các chất hóa học trong não khiến lời nói trở nên lẫn lộn, hoặc có thể Phinia chỉ muốn giữ cô lại như một người bạn đồng hành. Lúc trước chúng ta còn không đánh nhau đến chết cũng là may lắm rồi.
Bua cố gắng đổi chủ đề và cười phá lên, cố che giấu trái tim đang đập nhanh từ lời nói của Phinia. Nghĩ lại cũng thật buồn cười, chị nghĩ thế không? Hồi đó, chị từng nghĩ rằng giáo sư thiên vị. Phinia lên tiếng. Lúc nào cũng bắt chị ra ngoài, còn em thì ngồi yên trong tòa nhà. Nhưng cuối cùng cả hai chúng ta đều nhận cùng một tấm bằng, trong khi chị đã vất vả đến mức kiệt sức. Chị có biết là em ghen tị với chị không? Bua nói. Hả? Em chỉ là học sinh ngồi yên trong tòa nhà, không bao giờ đi đâu vì sợ không làm được. Trái lại, chị đã đi khắp nơi. Tiến sĩ giải thích. Kinh nghiệm mà chị có được thật không thể so sánh. Em ghen tị với chị sao, Baloy? Phinia hỏi, cúi xuống gần mặt cô. Bua đưa tay lên đỡ lấy khuôn mặt ấy, và Phinia đặt một nụ hôn lên môi cô đầy mê đắm. Cuộc đời chị đến ngày được nghe tiến sĩ Busea ghen tị rồi. Thật không uổng một kiếp người. Em nói thật đấy. Bua khẳng định. Cô cảm thấy Phinia dùng một chân quàng qua người cô, rồi đặt trán lên vai cô. Bua đáp lại bằng cách đặt tay phải lên cổ Phinia, vuốt dọc theo xương sống, khiến Phinia phát ra tiếng rên khe khẽ. Em bảo không thành thạo lắm mà lại biết chính xác cách làm phụ nữ hài lòng đấy, Baloy. Em đã học về hệ thống cảm giác và chuyển động liên quan đến sự thẳng đứng của cột sống ở loài linh trưởng, nên em thử áp dụng thôi. Chứ không lẽ học xong mà không dùng. Cô cảm thấy Phinia cúi xuống cắn nhẹ vào cổ cô. Lần sau nếu muốn thực hành thì cứ tìm chị nhé, Baloy. Cũng không dễ mà tìm được ai khác để dạy thực hành kiểu này đâu. Đặc biệt là người có cấu trúc cơ thể giống chị. Bua vừa nói vừa đặt tay lên hông Phinia. Cấu trúc cơ thể như thế nào? Nếu xét từ phần xương chậu, pelvic, rộng kết hợp với vai lớn. Nói xong, Bua ngẩng đầu lên, như đang suy nghĩ xem nên dùng từ gì. Điều này khiến Phinia bật cười vì biết rõ Bua đang nói về điều gì. Đi bộ xa cả 20 cây số, còn vác dụng cụ nữa. Có lẽ em nên cảm ơn giáo sư đã giúp em có cấu trúc cơ thể, nhìn vào thì thật thu hút. Ý em là cân đối và phù hợp cho việc duy trì nòi giống của chi Homo, loài người. Lời nói đó lại khiến Phinia cười phá lên lần nữa. Em thật biết cách chọn từ ngữ để không làm cuộc trò chuyện quá nhạy cảm, nhưng nghe rồi. Chị chỉ có thể nghĩ đến những điều không trong sáng thôi. Phinia vẫn giữ nụ cười rộng trên môi. Chị là kiểu người dễ tin người, thôi thì chị tin em vậy. Em nghĩ chị phù hợp là một trường hợp nghiên cứu, chị có biết không? Busea tiếp tục. Baloy này, em chỉ thích nhìn mỗi xương chậu thôi sao? Chị đừng quên rằng em là nhà nhân chủng học thể chất, Baloy cãi lại. Thường thì quen rồi, khi nhìn vào cơ thể, ánh mắt sẽ chú ý đến phần xương chậu đầu tiên, giống như khi em nghiên cứu cấu trúc của loài linh trưởng hoặc loài vượn. Sau đó, em đặt giả thuyết tại sao số lượng của chúng ngày càng giảm hoặc một số loài đã tuyệt chủng. Những loài linh trưởng cái sau này có xương chậu nhỏ hơn, không phù hợp cho việc mang thai do gốc của nó bị thu hẹp lại. Sau khi nhìn xương chậu, em sẽ tiếp tục nhìn. Cô dừng lại, mặt bắt đầu đỏ lên một chút. Vùng ngực. Phinia chen vào, dường như đã đoán ra ý nghĩ của Bua. Vì nó liên quan đến việc sản xuất sữa mà. Ở loài thú có vú như chúng ta, khu vực này khá quan trọng trước những phần khác. Em chỉ là đang nghĩ bậy thôi, Bua. Em chỉ đang nhìn theo khía cạnh nghiên cứu thôi mà, Bua cãi lại với giọng bực bội, mặt nhăn lại như không đồng ý với lời của Phinia, khiến Phinia cảm thấy dễ thương và cúi xuống cắn nhẹ vào đầu mũi của Bua. Ý em là em chỉ liếc nhìn chị một chút thôi, không có ý gì, nhưng đôi khi em lại vô tình liếc. Nếu lần sau chị thấy em nhìn phụ nữ khác kiểu đó, chị sẽ xử lý em, Baloy. Đi ngà, ai lại nhìn người khác kiểu đó? Như thế là quấy rối rồi. Bua phản đối. Với lại, chị chỉ nói vậy vì đang nằm trên giường với em thôi, Phinia, Bua nói như thể hiểu rõ đối phương. Sau này khi chị chán rồi, chị sẽ không còn giữ em nữa, giống như cái kiểu người hay giữ đồ dùng lúc mới có thôi. Sao em lại xem mọi chuyện qua lăng kính hành vi của động vật vậy? Con người là một loài thuộc bộ linh trưởng, Bua lý giải. Là một phần của hệ sinh thái. Chị muốn phát điên mất thôi, lên giường với người mới tốt nghiệp đầy nhiệt huyết như em. Vậy đi kiếm gì ăn đi, lúc tối ăn chẳng được bao nhiêu, rồi còn phải làm việc nữa.
em đã nghĩ nếu theo chị đến đây thì chắc chắn sẽ không được ăn cơm. Nhưng em là người bắt đầu trước đó mà, Phinia phản đối. Thật à? Giọng đều đều đáp lại. Em không nhớ gì cả nếu chị không nhắc đến, cô nói rồi bước ra khỏi giường. Em đi tìm gì ăn trước đây? Ba Loi, em bỏ chị giữa đường thế này à?